Son là vũ khí quan trọng nhất trong túi đồ trang điểm của một cô gái. Son có khả năng biến đổi vẻ bề ngoài lẫn tâm trạng của bạn, đồng thời khơi gợi sự ngưỡng mộ từ mọi người xung quanh dành cho bạn. Đúng thật vậy các chị em ạ, chúng ta không thể sống thiếu son được, và đặc biệt là em son kem lì 3C Velvet Lip Tint. Về độ hát và seal Aber của em này thì chúng ta không còn gì để bàn cãi rồi. Chỉ cần thoa một lớp son kem lì 3C Velvet Lip Tint là tự tin go everywhere. Hãy là một cô gái năng động và luôn tươi trẻ khi ra khỏi nhà nha các nàng. Son môi được mệnh danh là vũ khí bí mật của phái đẹp, giúp nàng tự tin tỏa sáng thể hiện mình. Hầu như trong bộ sưu tập son của các nàng đều có sự hiện diện của hãng 3CE, thương hiệu đình đám đến từ Hàn Quốc. Những bộ sưu tập son môi đến từ 3CE sở hữu bảng màu đa dạng, các tông màu thời thượng, cá tính cùng những ưu điểm tuyệt vời về chất son đã chinh phục hoàn toàn trái tim của những cô nàng yêu son. Bộ sưu tập son 3CE Velvet Lip Tint là một trong những dòng son lì nổi bật, làm mưa làm gió tại thị trường Việt Nam. Từ khi ra mắt cho đến nay, những thỏi son này vẫn chưa từng hạ nhiệt. 3CE Velvet Lip Tint được thiết kế dạng ống tròn và dài, tạo cảm giác đẹp sang trọng và lộng lẫy nhưng vẫn không kém phần dễ thương và cá tính. Vỏ son được thiết kế trùng với màu son để người dùng dễ nhận diện được màu sắc của son trước. Đây là một thiết kế vô cùng tinh tế và ấn tượng của 3CE. Với chất son lì mềm mịn như nhung, chỉ cần thoa lên môi sẽ giúp bờ môi đều màu và mịn mượt chỉ sau một lần tán. Son còn khắc phục được nhược điểm của dòng son kem trước, đó là bị hơi bột và dễ dàng lem màu khi ăn uống. Thỏi son kem mới này có đầu cỏ dễ tán. Hơn thế, còn có độ lưu màu tương đối tốt, được phái đẹp đánh giá cao. Bộ sưu tập 3CE Velvet Lip Tint có vô số màu cho chị em chúng mình lựa chọn luôn. Private, đỏ lạnh, ngay cả khi đã sở hữu vài ba cây son đỏ, nhiều khả năng là bạn cũng sẽ khó kìm lòng trước sắc đỏ lạnh siêu sang chảnh và tôn da của Private. Taupe đỏ nâu, khá đáng khen cho 3CE bởi dù hơi chậm chân trong việc ra son kem lì nhưng bù lại, hãng đã tạo ra màu đỏ nâu, một trong những sắc son đỏ khó kiếm nhất. Daffodil đỏ đất, nếu bạn thích một màu son đỏ nhưng lại không quá đỏ, đỏ đất Daffodil tươi tắn nhưng dịu dàng chính là màu son bạn nên sắm. Không chỉ hợp với nhiều tông da, màu son này còn rất hợp để diện mùa lạnh. Going Rye cam hồng đất Going Rye cũng được dự đoán sẽ là một trong những màu son hot nhất của 3CE Velvet Lip Tint. Niendia hồng đất, với sắc hồng đất nhẹ nhàng sương khói, Niendia sẽ hấp hồn những cô nàng nữ tính, kiểu điệu từ cái nhìn đầu tiên. Pink Break hồng đào là màu son hồng ấm áp, ngọt ngào rất phù hợp với những cô nàng có làn da sáng. Chai Light, đỏ cam, trong bảng màu của 3CE Velvet Lip Tint còn có một màu son đỏ khác vô cùng tôn da, đó chính là Chai Light với sắc đỏ cam chói lòa, nhìn một lần là nhớ ngay. Bestever đỏ thuần, Bestever mang sắc đỏ thuần, dễ đánh và hợp nhiều tông da. Xếp me, san hô neon, son màu san hô thì đã quá quen thuộc rồi nên 3CE đã mạnh dạn tung ra sắc san hô neon nổi bần bật mang tên xếp me. New Nude cam nude là bảng màu của 3CE Velvet Lip Tint không thể thiếu một cam nude thời thượng như New Nude. Với sắc cam nâu bợt, màu son này khá tương đồng với màu 114 trong BST Mood Recipe. Hãy nhanh tay sở hữu em son kem lì 3CE Velvet Lip Tint thôi các chị em ơi, nếu muốn đẹp thì không được bỏ qua em ý đâu ạ, màu nào cũng phải dùng từ xuất sắc luôn ý. Bạn có thể tìm mua sản phẩm tại link dưới phần mô tả nhé.